Ủa xưa đi chơi gia đình Song Ca phải không? Đúng rồi. Ủa anh nhớ xưa em tóc dài mà. Dạ, yêu mà yêu xong là em cắt ngắn luôn. Ồ đúng là có duyên luôn đó nha. 4 năm rồi. Còn nhớ nụ cười câu ca mát rượi chưa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Đây là một bài hát, một tiết mục mà từ đầu chương trình tới bây giờ mình cảm thấy nó thay đổi một cái luồng gió mới. Biết rằng là hoàn cảnh của anh Thanh là khó khăn, nhưng mà vẫn nhìn thấy được ở hai cha con ở cái tinh thần rất là lạc quan. Cái điều đó là Ly cũng cảm thấy rất là mừng cho gia đình của anh Thanh. Hy vọng rằng sẽ được nghe thêm thật nhiều bài hát của hai cha con thể hiện nếu đi được vào vòng tiếp theo. Rất là hy vọng. Hai cha con ôm nhau một cái, hôn nhau một cái luôn. Từ hồi trước Tết tới giờ đồ đạc âm thanh rồi xe nổ cứ hư hoài. Bé nó bệnh nữa. Trời ơi cũng đúng. Hả? Không bị bệnh gì. Dạ con bị ảnh hưởng thần kinh đó. Cái này chắc anh nghĩ là anh sẽ xuống anh làm cho em một cái tập show diễn cuộc đời ở tại Vĩnh Long luôn. Dạ. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show diễn cuộc đời. Chương trình Show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện và được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7. Và kính thưa quý vị khán giả, trong cái show diễn cuộc đời ngày hôm nay dành riêng cho nhân vật chính của chúng ta đó là anh Hoàng Thanh, kẹo kéo và con gái bé Ngọc Tiên, còn có một sự hội ngộ đặc biệt và rất là quý báu của những anh chị em là những nhân vật rất được nhiều người yêu mến của show diễn cuộc đời trong những tập trước. Ai ơi, con hiếu cho lòng, sao ánh đèn màu tôi lại trở về trong bóng tối cô đơn. Xe hoa đưa em lặng ngỡ ngàng, Là đoàn xe tan tìm hồn anh xa. một tối đau thương độc hành đêm trường, điệp khúc yêu đương chỉ còn khung buồn đau nồng. Dẫu mà trời còn ngàn năm cứ mưa quay để thèm thuồng giọt nắng rớt sao hè, thôn vẫn ngồi nhét bếp lửa hồng nuôi ngọn đèn trong. Thế nào tia nắng cũng lên trên giang bầu, mẹ chồng cha hai bữa cơm nghèo chén canh cá cắm cầu. Tình cảm thiêng liêng ấy làm sao có quên được, và nguyện khắc ghi trong tim mãi buồn đời. Thuyền không bánh lái thuyền quay, con không có má ai bày con nên. Đêm đêm con thắp đèn trời, cầu cho má mãi sống đời bên con. Tiếp tục chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay, Colorman xin kính mời quý khán giả của chúng ta cùng thưởng thức một ca khúc tân cổ Ru lại câu hò với phần trình bày kết hợp giữa ca sĩ Bích Diễm, Tam Kỳ và giọng ca sầu nữ Trúc Phương.
phận bạc hồng nhan, chỉ quên bỏ tuổi xuân hững hờ ôm gối chiếc. Một miếng trầu cao một ngày nên nghĩa, thì dù dạng vật có đổi thay chỉ vẫn chung thủy mong chờ. Khắc khoải chờ mong con đò trở lại bên dòng sông bên nước em đềm. Thương làm sao trong đêm giông tố, chỉ đau đớn nghẹn ngào khi ấy tin người cũ gặp không ai. Em ơi chỉ làm sao ngăn được dòng nước mắt, thương nhớ người xưa chỉ ru lại câu hò. Ai vui đâu, sao người vẫn bàng hoàng canh thâu. Mắt u hoài gì đâu, nhớ thương lòng dạ héo hon. Giấc mộng xưa nay đã tan rồi, còn đâu nữa mà chờ. Chỉ vẫn chờ dù tuổi xuân héo hon, vẫn đêm đêm ngắm trăng soi dòng sông. Dù đã mòn lòng son chẳng phai, hỡi ai ai có thổ chân tình em. Vì ai hãy thương em mà vượt qua đau khổ, chờ nắng ban mai sưởi ấm trái tim hồng. Rồi thời gian sẽ làm chỉ nguôi ngoai, hãy cho tất cả trôi vào kỷ niệm. Em ơi đời chỉ có em là người thương duy nhất, trên đoạn đường trường chỉ sẽ cố vượt qua. Kính thưa quý khán giả, thì hôm nay cũng có một cái nhân vật của show diễn cuộc đời được rất nhiều quý khán giả yêu mến. Anh vừa ca vừa đàn, đến từ Hậu Giang. Người mà Colorman muốn nói đến đó chính là anh Trần Nên. Trần Nên sẽ đến với chúng ta qua ca khúc Tân Cổ, Nhớ Vợ Hiền. Tàu la chuối sạc sào trong gió thoảng, giọt mưa buồn rơi đi đất ngoài hiên. Bế con thơ mà giá chẳng đặng yên, lòng nhớ mãi bóng vợ hiền năm cũ. Nghe tiếng mưa rơi cõi lòng tê tái, nhớ bạn tình chung mà lệ chai đôi dòng. Mấy năm dư trong tình nghĩa vợ chồng, làm sao quên được người chung chăn gối đã từng quát nồng đắp lạnh cho nhau. Nhớ gian đường tướng đi, nhớ khoe mắt làng môi, nhớ tiếng nói lần giọng cười. Nhưng người vợ hiền năm cũ còn đâu, nàng đã im lìm vùi sâu ba tấc đất.
kẻ ở Cần Giang người rượu nắm sương tàn. Nhưng lòng tôi mãi tiếc thương người vợ thở cơ hàng. Lúc ấy gia đình nghèo khổ, sống trong căn nhà mái dột cột siêu. Ngày ngày nàng tần tảo bán buôn, khi đêm đến ngồi dưới trăng mai da. Khi tung thiếu tạm dùng rau cháo, nhường bát cơm đành manh áo ấm cho chồng con. Nàng đã thật giả yêu chồng thương con như thế mà tôi đây nào đâu có rõ thấu một tấm lòng cao quý của người vợ hiền vẹn thủy toàn trung. Lại còn sanh tâm rượu xóm trà trưa, đêm lầm bạc bài nở gầy lá măng trời. Ruồng bỏ vợ nhà mà chẳng chút xót thương. Dù gặp bao cảnh đắng cay nhưng nàng vẫn lặng thinh không một lời oán trách. Cho đến đêm kia nàng tàn hơi kiệt sức vì ngã bệnh trầm kha và trút hơi thở sau cùng. Trước khi nàng nhắm mắt ly trần, nàng trao lại cho tôi một số nữ trang và tiền bạc mà nàng đã dành dụm bấy lâu nay. Vì sợ chồng kỳ lạc bê tha nên nàng cố giấu để phòng khi hữu sự. Nghe nàng kể tôi thương nàng vô hạn, nhưng khi tôi biết ăn năn thì đã quá muộn màng. Mình ơi, đêm nay ngoài trời đầy mưa gió, tiếng côn trùng rã rứt thê lương. Nhìn di ảnh của mình chập chờn bên ngọn đèn dầu mờ tỏ, mà anh đây tim rủ bầm gan. Mình ơi, nếu hồn mình có hiện linh, xin hãy thứ tha và chứng giam cho người chồng nhiều tội lỗi. Nay đã biết ăn năn bê, còn thơ chồng chọc nhớ vợ hiền. Mình ơi, anh hứa từ nay sẽ sống dậy nuôi con cho tròn thủy chung với người quá cô. Hôm nay mình đã thác rồi nhưng anh nhớ mãi trọn đời không quên.
Dạ, cảm ơn anh Trần Nên. Anh sau show diễn cuộc đời anh khỏe không anh? Làm ngay cũng khỏe anh ơi. Dạ. Dạ. Rồi đi đờn ca rồi đi bán số đỡ hơn không? Giờ lúc gài đi bán giấy số cũng ra bán 100 tờ, hai cha con sống vậy đó. Dạ. Ủa chứ sau show diễn thì chắc bán được hơn đúng không? Cũng bán hơi lẹ hơn nhí. Hơi lẹ hơn nhí hả? Lẹ hơn nhí. Anh có muốn chia sẻ gì với anh Thanh với quý vị khán giả không anh? Nói chung hôm nay mình được đến đây là mình rất vui. Anh Bửu Điền thì làm được vậy thì ai cũng được hết, thì nói chung em cũng mừng lắm. Mừng dùm anh Thanh kẹo kéo. Chúc cả gia đình có được mạnh thường quân ủng hộ khá một chút để mà mình để hưởng được cái hạnh phúc và lo cho con cái sau này. Và một lần nữa xin cảm ơn anh Bửu Điền rất nhiều. Dạ kính thưa quý khán giả, thì thật ra ngày hôm nay tập show diễn cuộc đời cuối cùng của mùa 1. Nếu quý vị các bạn nhìn để ý một chút xíu thì các nhân vật hầu hết, các nhân vật có mặt ngày hôm nay đều là ẩn chứa bên trong đó là một cái thông điệp về gia đình. Dạ, anh Trần Nên đi bán vé số để nuôi con, rồi cứ phiêu bạt này đây mai đó và bán vé số để nuôi con đi học. Và anh Trần Nên cũng là một cái câu chuyện mà làm gì làm, con tôi là phải đi học cho tới nơi tới chốn, phải không anh? Dạ đúng rồi. Dạ, rất là thương luôn bà con đó. Nhưng mà như ảnh vừa tâm sự thì sau show diễn cuộc đời rồi là bán khá lên được xí. Giờ thì trở lại ngày bán khoảng có 100 tờ thì cũng không biết cuộc sống kế tiếp sẽ như thế nào. Đó, đây là một cái điều mà mình nghĩ là một cái vấn đề mà phải nói thật sự là mình luôn luôn suy nghĩ. Bởi vì các nhân vật mà Colorman tham gia chương trình từ Tiếng Rao cho tới show diễn cuộc đời cũng vậy. Cái lúc mà họ tham gia thì ngay lập tức sau đó hiệu ứng rất là mạnh, bà con cô bác ủng hộ liên tục. Nhưng mà sau đó rồi thì chừng 1-2 tháng sau thì mọi thứ nó vậy đi vào quên lãng. Và thì cũng thông qua cái chương trình này ngày hôm nay thì Colorman cũng mong là quý bà con cô bác mình thương thì thương cho trót, và yêu thì yêu cho dài lâu một chút xíu. Thì như vậy thì có như vậy thì các cái anh chị em, những cái nhân vật trong show diễn cuộc đời nói riêng, và những cái người khiếm khuyết nè, khuyết tật, khiếm thị, những người mà thiếu điều kiện hơn chúng ta mới có thể có cuộc sống ổn định lâu dài được. Bên cạnh của anh Trần Nên thì cũng dạ, chị Bích Diễm cũng là một câu chuyện về gia đình. Dạ, rất là thương gia đình, thương mẹ rồi phải chăm 2 con. Nói tóm lại là các nhân vật ngày hôm nay cũng vậy. Và bạn Ngọc Thịnh xuất hiện ở đây cũng là một cái gia đình hôm nay, cho nên Colorman mời luôn cả gia đình vào. Là các nhân vật ngày hôm nay hầu hết là những người đều sống, lao động, cực lực, quên cả bản thân để hướng đến gia đình. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị các bạn đang quan tâm theo dõi, và rất mong quý khán giả ủng hộ cho anh Hoàng Thanh cùng với các nhân vật của chúng ta ngày hôm nay. Và anh Cường cũng vậy, anh Kinh Cường An Giang cũng đi hát để nuôi vợ, nuôi con, rồi nuôi luôn cả ba vợ, rồi nuôi cả ba mẹ, rồi năm nay cũng U90. Chắc quý vị các bạn đã có theo dõi thì cũng nắm được hết rồi. Dạ, rất là xúc động. Rồi bây giờ thì xin phép mời anh Thanh quay trở lại sân khấu với ca khúc Cát Bụi Cuộc Đời của tác giả Hà Sơn. Bạn thân ơi, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng sáng soi lòng lửa thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là vô số, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao
dáng dối lòng lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ trở về cát bụi thì xin đừng toan tính thiên hơn. Đời như thoáng mơ được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế không lo lắng ưu buồn, chẳng nói tiếng buồn phiền chuyện thế sự đời chẳng ai. Đời là phù du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hai giây cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lòng lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ trở về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế không lo lắng ưu buồn, chẳng nói tiếng buồn phiền chuyện thế sự đời chẳng ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế không lo lắng ưu buồn, chẳng nói tiếng muộn phiền chuyện thế sự nơi chẳng ai. Kính thưa quý vị khán giả, và bây giờ thì Colorman xin được phép mời lên sân khấu anh Phú Cường đến từ Tri Tôn An Giang. Dạ, xin mời anh Phú Cường bước lên sân khấu với ca khúc Bạn Đời Ơi Cho Nhắn, tác giả Hoàng Song Việt. Thôi bây giờ Phú Cường một lần nữa được leo lên sân khấu ha. Thôi ta nói gọi là bước lên, mình nói leo đi. Văn cầm ca mũ nón xin chào bà con quý vị khán giả gần xa và chào bà con các quý vị ở gần đây luôn. Ở đâu bà con khán giả cũng nghe hết, nghe bắt đầu ca. Chứ nãy giờ anh em nói hết rồi, giờ tôi khỏi nói nữa. Một bữa nọ tôi nhậu xến trời, tôi nghe mấy đêm vợ nó nói vậy đây nè, trời quý thần thiên đệ ơi, lấy chồng đừng lấy chồng say, đã không hạnh phúc lại hay gầy gà. Chồng người ta sao thế mà mê, chồng tôi nói tới ai cũng ghê cũng cười, cùng
bởi vì ông ăn nhậu ly bì, chẳng nghĩ gì đến chuyện tương lai. Nghe tới rượu là anh bay đi liền, uống rượu riết rồi cửa nhà bê bối. Thằng bạn làm chồng còn trách nhiệm làm cha, đàn ông mà không biết lo xa thì chắc xã hội cũng không ai cần. Từ ngoài cửa tôi chàng cho nó ế, má mày ăn nói cái gì kỳ. Bạn bè thương mình nên mới rủ rèn, bao nhiêu người không rủ tự nhiên cái rủ mình. Tôi uống rượu đây là rượu tình rượu nghĩa, tôi có sai thì sai nghĩa sai nhân, chứ đâu có sai bà mặt nết tự thần thì chắc xã hội cũng không ai cần. Bà nói là bạn bè ai cấm anh bạn bè, nhưng mà vừa phải thôi. Có đâu một tháng anh xài hết 30 ngày, uống rượu riết rồi sơ gan cổ trướng. Mai mốt thằng tàn mà dạy cái ai lo, chắc má mày muốn trụ rúa cho tao, chớp sớm đặng đi kiếm chồng. Ê má mày coi đất cái lớn này nè, có ông nội nó uống rượu mà kỳ tử trong thân mà chết không? Còn sơ gan cầu chướng nè, cây hôn bà báo sớm đình mà nó mấy ông nội nó có uống rượu đâu mà còn sơ gan cầu chướng mà chết vậy. Đàn bà thiệt là lâu sống đó, bạn đời thấy chưa, đã chịu chơi thì đâu có rung đúng không? Nhưng mà nghe giờ nó rét rung rồi nè bằng. Nhớ hồi đó hay gặp rượu như lân gặp phao, say nằm già còn tỉnh táo đi kiếm anh em. Uống riết rồi say như cái hổ hàm vậy đó nghe không? Ai bảo ai biết cũng chẳng thèm để ý. Bỏ mặt vợ con lo nồi cơm trách cá, túng thiếu chẳng lo nợ nần chẳng biết mà chỉ biết vui say cho thọ thích riêng mình. Dân nhậu khen tôi là tay chịu chơi số một trên đời, những chàng pháo tay tôi nghe như tán tùng, mà khi tôi chỗ tài ôn chén hoặc là tô chay. Bình nín kỹ vài ngày rồi lại lay rai ngâu, còn ngồi vậy được dễ gì chiều kỳ. Mấy đến hôm nay nằm ngày càng cu mặt lan tại rung mang cái bụng bầu. Bạn đời ơi, xưa vua mắt ngôi, quan mắt thành nhân tài phải nhân tay, về rượu đốt cháy tâm can bất an thần chi. Nay vợ xa chồng con quan hạnh cha, anh em bè bạn nghịch nhau tại vì uống rượu quỷ rượu ma toàn là chất độc. Đệ tử đổ phương pha rượu dớm vào sang phú hộ, học trò lưu linh mãi vui sai tàn cuộc đời. Từ xưa tới nay nghe rượu là lại nghe lại thảo ngay lay rai vài ly cho nghĩa tình phỉ chi. Bây mỗi con người là một bông hoa quý, để rượu giết mình buồn lắm bạn đời ơi. Cảm ơn Phú Cường. Hôm nay hát vui quá vậy ta. Dạ, hát vui cũng do chị giám đốc âm nhạc chị chỉ cái bài này, cái giọng của em nó hợp lệ với bài này cho nên làm đại thử coi tới hồi nào giờ. Cái bài này thì ít có hát. Cái này giống cải lương hài á đúng không? Dạ, hài của hệ Nam á. Dạ. Của anh Thanh Nam hả? Dạ, Thanh Nam. Mà soạn giả thì của Hoàng Song Việt nhưng mà hệ Nam hát. Dạ, em nói cho kỹ chút xíu để thôi bà con cô bác mắc lỗi chứ. Thì em Phú Cường tới chị Tôn An Giang mà cũng là danh cầm mũ nón do anh Vũ Điền đặt ra. Trước tiên là em cảm ơn anh Vũ Điền cho em cái danh này, đi tới đâu ai cũng kêu trơn trời.
Cho nên ta nói cái giọng của em là coi như vừa hài được mà vừa mùi được. Không, cái đó không phải mình khen mình dài đuôi, tại mình đâu có đuôi đâu khen cho dài. Cho nên bây giờ hôm nay show diễn cuộc đời nói nhiều, nói dai, người ta nói dở thôi, mình tóm tắt là mình chúc cho cái show diễn cuộc đời bữa nay nè thành công tốt đẹp, và anh em gần xa với ở đây đó, tất cả trong và ngoài nước giờ nhìn thấy show diễn cuộc đời, mấy anh em tôi không thấy đường ai con vậy trơn đó. Nếu anh em ủng hộ được thì cảm ơn nhiều tất cả các bà con cô bác. Và bây giờ em cũng chúc riêng cho anh Thanh. Em thì cũng nhờ anh Vũ Điền mới biết anh. Và thôi bây giờ bữa nay thì em gặp anh ca cái giọng quá trời mùi, em nghe em cứ rớt nước muối, lộn nước mắt, nước mắt. Và cho nên nãy giờ em ngồi với nghe thầy thì em gì đâu mà em run run, em giật giật nghe thầy bữa nay gặp anh này anh ca quá mùi. Thôi chúc anh đó, cái giọng ca vẫn là từ đây cho tới ngày Răng Long đầu bạc ha, là cái giọng ca anh hát hoài đây cho mùi vậy đây, đừng có xuống ha. Chúc anh coi như show diễn của cuộc đời của anh bữa nay riêng anh cũng thành công tốt đẹp. Kính thưa quý khán giả, thì hôm nay cũng có mẹ của bạn Ngọc Thịnh, đó là chị Thu Thủy cũng có mặt tại sân khấu này. Và chị Thủy cũng sẽ đến góp mặt với chúng ta trong một ca khúc ca cổ Tâm Sự Đời Em. Và cái ca khúc này là do bạn Ngọc Thịnh sáng tác. Tội nghiệp cho con suốt đời không
nỗi buồn này đâu phải riêng anh, em đang đau bước tâm can, nhìn con mà lệ cháy tuôn dòng, đời sao gieo cánh cơ cầu, nỗi đau này trời cao có thấu trắng, tránh con ra mà không thấy mặt mẹ cha, em dằn lòng nén sầu nén khổ, nuôi con thơ mong đến dài thành nhân. Những ai có ngờ đâu cuộc sống đây đưa đà đêm đến trên một niềm đau bất hạnh mà em đã dương mang cho đến muôn đời. Cơn bão đã qua đi tàn phá xóm thôn nghèo, cha mẹ em trong cơn bão dữ bị cây ngã đè đến nát thịt tan da. Phút sau cùng mẹ gọi tên con ơi, ai nuôi giùm con tôi vì chúng tôi không còn sống được. Rồi cha mẹ ôm con trong vòng tay làm sao cuối già vĩnh viễn ra đi mãi mãi không về. Mẹ, mẹ ơi, mẹ chết rồi con sống với ai đây? Khi chung quanh con giờ đây chỉ toàn là bóng đen u tối. Sao cuộc đời lại bất công đến thế? Đài đỏ tóc nguyên, con mất mẹ mất cha, tiếng khóc của em nghe thảm thiết thê lương, mà lòng đau như ai dò ai xem. Đến khi em vừa tròn 19 tuổi, xã hội quan tâm em có hội người mù, cũng từ đấy cuộc đời em hạnh phúc. Nhưng ngày tháng qua rồi nay hết gian trưng, cảm ơn các tổ chức giúp cho người mù có hội đời đời nhớ ơn. Vâng, xin thành cảm ơn. Dạ cảm ơn chị Thu Thủy rất nhiều. Thịnh ơi, con sáng tác bài này năm nào vậy con? Dạ thì cũng thú thiệt cái chú á là con mới có cảm xúc và sáng tác chiều hôm qua, rồi bắt mẹ tập đêm hôm cho thuộc để sáng nay hát tối nay hát luôn. Mà sao mẹ thuộc nhanh vậy ta? Mà mẹ hát rất là nhiều cảm xúc luôn á. Dạ thì mẹ là nếu mà nói về tập bài hát đó là mẹ tập nhanh hơn con nữa mà. Dạ mẹ tập bài hát lời rất là nhanh. Chắc có lẽ là tại vì chắc có ba nên mẹ học mới lẹ vậy đúng không? Cái thứ nhất là có ba, cái thứ hai là hồi hôm con cũng thức hầu như là trắng đêm để kèm cho mẹ hát luôn. Dạ. Chúng ta cho một tràng pháo tay dành cho bạn Ngọc Thịnh, kỷ lục gia châu Á. Dạ, rất là giỏi, còn trẻ mà rất là giỏi. Dạ cảm ơn chị Thu Thủy đã đến với sân khấu Show Diễn Cuộc Đời. Dạ cảm ơn chị rất nhiều. Vâng, xin thành cảm ơn. Bây giờ thì Colorman xin được phép mời Hoàng Thanh và Trúc Phương trở lại sân khấu với bài tân cổ Phải Duyên Hay Nợ, tác giả Trúc Quỳnh.
ngắt cái cọng ngò, anh ngắt cái cọng ngò. Chớ thương em mà đứt ruột giá đò ngó lơ. Này em ơi có thấu tình anh chăng? Đêm đêm bên hiên em vẫn cứ đợi chờ, em vẫn cứ đợi chờ. Chứ bao lâu mình mới được kết trầu với cao. Này anh ơi có thấu tình em chăng? Muốn yên làm quen mà không dám tới, Xách cây dù đi xuống đi lên. muốn yên gặp em mà không dám tới. Để đêm dài thêm nhớ thêm thương. Đêm nay anh mãi cứ thầm thò không thấy cái cọng ngò. Cứ sao anh đành nhổ sạch đám ngò của má em. Vì anh không dám ngỏ lời yêu em. Đưa tay anh ngắt cái cọng ngò, anh ngắt cái cọng ngò. Nhớ thương em mà đứt ruột giá đò ngó lơ. Này em ơi có thấu tình anh chăng? Đêm bên hiên em vẫn cứ đợi chờ, em vẫn cứ đợi chờ. Chứ bao lâu mình mới được kết trầu với cao. Này anh ơi có thấu tình em chăng? Muốn gặp em mà không dám nói, Xách cây dù đi xuống đi lên. muốn gặp em mà không dám tới. Để đêm dài thêm nhớ thêm thương. Hôm nay anh mãi cứ thầm thò không thấy cái cọng ngò. Cứ sao anh đành nhổ sạch đám ngò của má em. Vì anh không dám ngỏ lời yêu em. Vì anh không dám ngỏ lời yêu em. Vì anh không dám ngỏ lời yêu em. Kính thưa quý khán giả thân mến, như vậy là chúng ta đã đi qua 14 tuần của show diễn cuộc đời. Trước khi nói lời chia tay với mùa 1 của show diễn cuộc đời thì có thể nói chính bản thân của Colorman cũng như những anh em trong ekip thực hiện chương trình này cũng học được rất nhiều điều và cũng tiếp nhận được một cái nguồn năng lượng vô cùng tích cực được lan tỏa từ chính những nhân vật của show diễn cuộc đời. Nỗ lực của họ, nghị lực của họ, đam mê, khát vọng của họ, đó chính là những cái yếu tố phải nói là để lại trong lòng chúng tôi, những người làm chương trình, một cái ấn tượng vô cùng sâu sắc. Và bây giờ là bài hát cuối cùng. Colorman muốn dành cái bài hát này như là một sự tri ân chân thành và sâu sắc đến tất cả các nhân vật đã tham gia show diễn cuộc đời. Bởi vì đây là một ca khúc mà mình nghĩ rằng nó sẽ rất là vui tươi, cũng như là một cái lời chúc mà Colorman xin gửi đến tất cả các nhân vật của show diễn cuộc đời mùa 1. Chúc cho tất cả các anh chị em sau show diễn cuộc đời có một cuộc sống nó khấm khá hơn, vui vẻ hơn và tích cực hơn nữa, giống như tinh thần và nghị lực của các anh chị vậy. Và bài hát này thì mình cũng muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả các anh chị em trong ekip, những người đứng thầm lặng đằng sau tất cả mọi vinh quang, đằng sau tất cả mọi thành công của tất cả các chương trình. Sống như những đóa hoa sẽ được trình bày qua hai giọng ca Ngọc Khánh và Mẫn Nhi.
Tôi từng mong đời trôi thật nhanh để cho lòng tôi nhẹ vương sầu đau, ngỡ như trên đời thiếu những nụ cười, buồn phiền dâng lối khắp nơi. Tôi từng mong tôi không là tôi từng mong tôi sống bao người để sống thành thơi, giống như tôi vẫn mơ. Và rồi tôi nhận ra rằng trong trái tim này là tình yêu vô bờ và đầy áp ước mơ. Và rồi tôi nhận ra rằng những khó khăn này càng làm tôi thêm yêu cuộc đời và thắp sáng niềm tin trong tôi. Và tôi sống như đóa hoa này tỏa ngát hương thơm cho đời, sống với nỗi khát khao rằng được hiến dâng cho cuộc đời. Hôm nay dẫu có gian nan thì ngày mai là ngày tươi sáng hơn. Tôi sẽ viết lên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Có loài hoa ở trên đồng xanh, cũng có loài hoa khoe sắc trên cành. Mỗi loài hoa, mỗi sắc hương, không là hoa của những buồn đau. Tôi là hoa của những nụ cười, cuộc sống của tôi yêu biết bao. Dù rằng tôi vẫn biết rằng gian khó đang chờ, rằng đưa tôi tiếp bước con đường là điều không dễ dàng. Chẳng gì ngăn được tôi vào những ước mơ này, vì tôi yêu lắm cuộc đời và tôi tin một con tim tôi. Và tôi sống như đóa hoa này tỏa ngát hương thơm cho đời, sống với những khát khao rằng được hiến dâng cho cuộc đời. Hôm nay dẫu có gian nan thì ngày mai là ngày tươi sáng hơn. Tôi sẽ viết lên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Tôi sẽ viết lên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Cảm ơn tụi con đã đến với sân khấu này ha. Chào tạm biệt tụi con nha. Dạ, và bây giờ xin phép được mời lên sân khấu 6 nhân vật khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Dạ, trước khi đến với phần tổng kết, ở đây có một vài món quà rất là quý. Đầu tiên là món quà dành cho bé Ngọc Tiên và một đôi bông tai của anh Tuấn, anh Trần ở Bỉ. Rồi có một bộ áo dài cộng với một phong bao lì xì của chị Mỹ Lệ Lưu ở Vĩnh Long. Và đặc biệt công ty Toyota Biên Hòa, chú BH sẽ tài trợ tiền, toàn bộ số tiền cho bé Tiên lên Sài Gòn đi học chữ, rồi học tóc và học hát giống như ước mơ của cháu, và tài trợ toàn bộ số tiền để trị bệnh cho cháu luôn ạ. Dạ, xin được thay mặt chương trình xin gửi lời cảm ơn đến công ty Toyota Biên Hòa và cũng cảm ơn đến anh BH. Bây giờ thì Coleman xin được công bố ngày hôm nay thì tại chỗ, tại sân khấu này, số tiền ủng hộ cho anh Hoàng Thanh là 17.780.000 đồng. Dạ, cộng với 5 triệu của chương trình đó là 22.780.000 đồng là tại sân khấu này bằng tiền mặt ạ. Rồi, anh xin gửi em 22.780.000 đồng ở tại sân khấu này. Cảm ơn quý bà con cô bác đã đến xem, ủng hộ cho tinh thần của anh Hoàng Thanh và cũng ủng hộ cho anh một số tiền mặt cũng khá lớn. Dạ, cảm ơn quý bà con cô bác. Quý Mạnh Thường Quân ở xa ủng hộ cho anh Thanh là số tiền 134.404.000
45 đồng. Cộng chung với số tiền 22 triệu mấy nữa, như vậy là tổng cộng ngày hôm nay là 157 triệu 184 ngàn 45 đồng. Dạ chưa hết đâu ạ. Cũng rất là cảm ơn quý mạnh thường quân cũng hưởng ứng lời kêu gọi của Colorman. Các nhân vật của chúng ta có mặt ngày hôm nay cũng nhận được sự ủng hộ của quý mạnh thường quân. Bạn Trúc Phương được ủng hộ 3 triệu, chị Bích Diễm 5 triệu, Nhật Võ 5 triệu, Ngọc Thịnh 4 triệu 900 ngàn, anh Trần Nên 7 triệu 3, anh Cường Mũ Nón 4 triệu 9, anh Thanh Điền 6 triệu rưỡi. Và xin cảm ơn tất cả quý bà con cô bác đã ủng hộ cho các nhân vật show diễn cuộc đời của chúng tôi ngày hôm nay. Rồi bây giờ trước khi nói lời kết thúc thì Thanh có một cái có muốn chia sẻ gì hoặc là gửi lời cảm ơn đến quý khán giả? Dạ thật sự mà nói thì không biết nói gì hơn, mà tại vì tâm trạng rất là vui, rất là cảm động. Thì em xin gửi lời cảm ơn đến anh Colorman, cũng như là chương trình show diễn cuộc đời, cũng như là quán cà phê Thóc và tất cả những nhà tài trợ và quý quan khách có mặt ở đây, và những tấm lòng hảo tâm trong nước cũng như ngoài nước đã giúp gia đình Thanh cũng như là hỗ trợ gia đình Thanh trong lúc khó khăn này. Cảm ơn rất nhiều và rất nhiều. Thưa quý vị và các bạn, show diễn cuộc đời cũng đã chính thức khép lại mùa 1 ngày hôm nay. Một lần nữa Colorman xin được thay mặt tất cả các anh chị em trong ekip gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến tất cả quý khán giả gần xa đã yêu thương, ủng hộ cho show diễn cuộc đời và ủng hộ cho nhân vật cuối cùng, tập cuối cùng của mùa 1 của chúng ta, đó là anh Hoàng Thanh và bé Ngọc Tiên. Chương trình show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện. Và bây giờ thì Colorman xin gửi lời chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả và xin hẹn gặp lại ở show diễn cuộc đời mùa thứ 2. Xin chào tạm biệt. Người ngồi đó còn có nghe tôi, tâm tình đầy vươn lên đắm đuối. Người đừng trách một kiếp cầm ca, con tầm nào không muốn vương tơ. Người nói đi như tim người nghĩ, làm nghề sướng ca tôi mang tội gì, hoặc là có chăng tôi mang tội đời, làm cho nhân thế say mê. Người nói đi cho tôi một lời, rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Tạ ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời, rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Tạ ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời